Đây là motor của nó này. Thì cái này thì nó có thông số bên ngoài thôi, chứ phần ở đây motor này thì nó không có dán công suất nữa các bạn. Cái phần chỉnh này có những cái bánh răng nhựa. Phần điều khiển nâng hạ lưỡi. Phần này chỉnh đầu nghiêng. Chỉnh đầu nghiêng. Những cái công tắc nút nhấn thì nó được bố trí trong một cái hộp này. Nhựa ABS nè bạn, nhựa ABS. Ngồi thì nhìn có vẻ nó hơi mỏng, nhưng mà thật sự dưới đây nó là bằng nhôm và có những cái rãnh sóng để tăng lực nè, cường lực nè, cũng khá là dày. Mình đo cái này cũng khoảng nổi dậy cũng khoảng 4 ly, độ dày 4 ly. Đây những cái phần mà cái nới rộng á, thì nó bằng nhôm hay bằng sắt gì. Mình đo thử mấy ly. Khoảng 16 vậy, tính luôn 3 giới các bạn. Đáy nó có cái miếng này nè, một cái miếng bảo vệ đây. Rồi, chào các bạn, mong gặp lại sớm các bạn trong cái video tiếp theo của mình ha.